Mỗi khi nhắc về mẹ, chắc hẳn trong lòng mỗi người không ai không xao xuyến, bồi hồi. Bởi mẹ chính là người đã nuôi ta khôn lớn từng ngày, vượt qua bao gian lao vất vả, khó khăn của cuộc đời. Trong chương trình đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị tuyển tập truyện ngắn cực hay về tình mẹ. Những câu chuyện thật nhân văn, cảm động, đưa bạn vào giấc ngủ ngọt lành, êm ái. Và sau đây dưới diễn đọc của Thu Hà xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Câu chuyện số 1 có tựa đề Bà già nhà quê của tác giả Nguyễn Thanh Vũ. Bà già ấy đã gần 70 tuổi, dáng người gầy nhom, đôi chân khẳng khiu như hai que tre non nhưng trông khỏe lắm. Điều đó được thể hiện qua cách bà xách 2 chiếc giỏ trái cây dáng đi thoăn thoắt. Bà có thằng con ở thị thành, lên đó học làm việc rồi lấy vợ sinh con. Không thích cái cảnh làng quê nghèo đói, bà quyết trụ lại chốn phồn hoa rồi mua được căn nhà nhỏ. Vì nhớ con, nhớ cháu nên một năm bà tới lui không biết bao nhiêu lần. Đường thì xa, ngồi xe đò đến ê cả mông, nhức cả cẳng, mỏi cả cái tấm lưng già còm cõi. Nhưng bà vẫn cứ đi. Mỗi lần nhìn thấy bà soạn trái cây, gà vịt, rau củ là chồng bà lại cảm giảm. Bà già rồi, ở nhà mà hưởng cái thú điển viên với tôi, hả cớ gì cứ lên thành thị hoài cho mệt cái thân. Nó làm con không nhớ đến nguồn cội về thăm cha thăm mẹ, thăm cái làng quê thanh bình này thì thôi. Chứ mình là cha mẹ, sao phải lụy nó. Bỏ dở việc soạn trái cây mới hái sau vườn, bà nói. Cái ông này kỳ thật, ông cũng biết con mình nó làm quần quật suốt ngày cơ mà. Có không như tôi với ông đâu mà trách cứ. Bà nói như thế tôi không đồng tình. Chẳng lẽ ngày chủ nhật lễ Tết nó cũng đi làm à? Nhiều năm nay nó có vác cái mặt về thăm ông bà già này đâu. Mất gốc quên luôn nguồn cội rồi. Tôi mà biết trước được điều này chẳng thà không sinh con còn hơn. Thôi được rồi, tôi không cãi lại với ông. Tại tôi nhớ cái thằng cháu nội quá. Mới lên thăm nó thôi, được chưa? Lại nữa, cứ mỗi lần cãi nhau là bà đem đưa cháu nội ra làm bùa hộ mệnh, khiến ông thay đổi sắc mặt, phải bỏ đi chỗ khác thôi. Ông sợ cứ ngồi đó nghe bà ca cẩm về thằng cháu nội là ông nhớ, ông thương, ông mềm lòng, muốn đón xe đỏ lên thành phố ngay lập tức. Cảm xúc này đã nhiều lần đến với ông, nó mãnh liệt, khát khao, dâng trào tột độ. Cũng phải thôi, hai vợ chồng già chỉ có một thằng con trai, một đứa cháu nội, mà lại ở xa nữa thì hỏi làm sao cầm lòng cho đặng. Nhớ quá đi chứ. Nhưng ông thuộc tiếp người cứng rắn, mạnh mẽ, không để cảm xúc làm chủ ý chí. Thế nên thỉnh thoảng ông vẫn hay nhắc khéo để bà gọi điện lên thăm hỏi thằng cháu nội. Sẵn tiện ông nói ké vài câu. Giận thì giận, nhưng sáng ông vẫn phụ bà xách đồ ra đường cái đón xe đò. Những lần bà lên xe, ông không quên dặn dò. Lên tới nơi nhớ gọi điện về cho tôi đấy. Vợ chồng nó mà đối xử tệ với bà thì nói cho tôi biết, tôi lên tới đó tôi xử tụi nó luôn. Bà hử cho xong rồi lên xe. Bà hiểu tính ông thẳng như ruột ngựa, nên sau mỗi chuyến đi bà chẳng dám kể cho ông nghe nhiều chuyện trên thị thành. Hầu như bà đều nói những câu chuyện tốt đẹp về con dâu, con ruột, cháu nội. Ông đâu biết đã nhiều lần bà ra về trong nước mắt lưng tròng. Nhưng bà vẫn cứ đi. Trên chuyến xe đò thường lượt đi đa phần là những ông bà già cả lên thăm con cháu ở chốn thị thành. Hàng hóa chất đầy cabin, hầm xe như một cái chợ thu nhỏ. Mùi sầu riêng, mít, nhãn tỏa hương ngọt ngào. Lại có cả một không gian xanh mướt với hàng chục giỏ rau, bông bí, cảng cua, rau muống, đọt lang. Thỉnh thoảng khứu giác của hành khách được mùi heo quay, gà nướng, vịt luộc đang ẩn nấp ở những hộp nhựa được đậy kín. Tất cả hành khách đều mang hương làng quê lên phố thị. Bao giờ lên xe đò, bà cũng chọn nơi riêng lẻ, ghế cạnh bên không người ngồi, ở nơi gần cửa hoặc hàng ghế sau cùng. Bởi bà không thích ồn ào, không ưa nói nhiều, chỉ muốn ngả lưng đánh một giấc cho tới bến xe. Vậy mà bà cũng chẳng được yên thân. Xe chạy được khoảng 20 km thì dừng lại. Một người phụ nữ cũng chừng 70 tuổi chọn ngay chỗ ghế gần cạnh bà ngồi xuống. Chỉ mới yên vị, người phụ nữ này đã bắt chuyện ngay. Chị lên thành phố thăm con cháu hả? Không để người khác bảo mình kém lịch sự, bà trả lời gọn lọn. Vâng, tôi lên thăm con trai.
Người phụ nữ đó lại tiếp lời: Tôi tên là Mai, còn chị? Tôi cũng lên thăm con nhưng mà con gái. Cứ gọi tôi là bà Cúc. Ồ, cả hai chúng ta đều mang tên một loài hoa đẹp, lại là màu vàng sang trọng nữa chứ. Bà cười mỉm, rồi bà Mai than thở: Không biết hoàn cảnh của chị có giống tôi không? Thiệt, cái thân già này nó khó gì đâu. Có mỗi đứa cháu ngoại nhớ qua mà chúng nó chẳng chịu về thăm, buộc bà ngoại này phải còng lưng lên thành thị để nhìn mặt chúng nó. Còn với cái nuôi cho ăn học đủ lông đủ cánh rồi bay đi luôn, chẳng thèm nhớ nơi chôn rau cắt rốn gì nữa. Nghe đến đây chợt thính giác của bà bị thu hút lôi cuốn, bởi trong câu chuyện buồn này bà bắt gặp hình ảnh của mình trong đó. Bà hỏi: Thế chồng chị đâu, sao không đi thăm? Đàn ông mạnh tay mạnh chân, dễ lên xuống xe xách giỏ vác đồ. À, tôi cũng đang định hỏi chị câu đó đấy. Ông nhà tôi mất lâu rồi, giờ ở có một mình với cô em gái. Hai chị em không chồng, nương tựa nhau mà sống qua ngày. À, chồng tôi vẫn khỏe mạnh, nhưng ông ấy giận tụi nhỏ nên hờn mát, không thèm lên thăm. Hai bà già chỉ mới quen nhau có 10 phút nhưng rất hợp ý, nói chuyện huyên thuyên, câu chuyện chủ yếu nói về con cái với ý than phiền. Điều này làm cho cả lơ xe cũng ngạc nhiên, vì bao năm đi xe này chẳng bao giờ thấy bà nói chuyện nhiều như thế. Có lẽ bao nhiêu năm qua bà chỉ chờ có một người đàn bà cùng hoàn cảnh với mình để mà nói hết những đau khổ bứt rứt trong lòng. Rồi cả hai bà còn trao đổi số điện thoại, hẹn nhau ngày về. Đến bến xe, hai bà tự đón xe ôm về nhà con mình mà chẳng dám điện chúng ra rước vì sợ chúng nhăn nhó cho là phiền phức. Còn bà ở ngoại ô, gần ở bến xe nên chỉ 10 phút là tới chỗ. Đến nơi bà bước vào nhà, thằng cháu thấy bà nội vội mừng như trúng số, lăng xăng ra xách quà phụ bà, trong khi con trai và con dâu ngó mắt nhìn chẳng thèm hỏi một tiếng. Bà xuất hiện trong ngôi nhà một cách tầm thường, thừa thãi. Bà lặng lẽ đặt giỏ trái cây xuống, định cho vào tủ lạnh thì cô con dâu lên tiếng: Mẹ mới lên đấy à? Mẹ khoan đừng bỏ mấy thứ đó vào tủ lạnh, bên trong có chứa nho, táo, lê, mỹ nhiều lắm, cứ để bên ngoài rồi hẵng tính sau. Bà để qua một bên rồi mở giỏ đồ ăn, định đặt con gà luộc vào ngăn đá, khi nào ăn thì giã đông, nhưng cô con dâu lại cản: Đừng để vô đó mẹ ơi, hôi lắm, mẹ đi luộc lại rồi có đói thì dùng luôn đi, cơm con nấu sẵn rồi đấy. Lúc này con trai của bà mới chịu buông tờ báo xuống cảm giảm: Con đã nói với mẹ bao nhiêu lần rồi, đừng có mang mấy thứ đồ quê mùa này lên đây để chật nhà, ở thành thị này cái gì mà chẳng có. Mẹ thấy đấy, nhiều lần mẹ mang lên rồi chỉ mẹ với thằng Tính ăn, mà từ đây con không cho nó ăn nữa, nó mà đau bụng giữa đêm thì sao đi bác sĩ kịp. Đây là đồ nhà mình mà con, làm gì có chuyện ngộ độc. Vâng, con biết, nhưng con phòng ngừa thôi. Dứt lời hai vợ chồng về phòng sửa soạn quần áo đi ăn tiệc. Bà lủi thủi mang thức ăn ra sau nhà hâm nóng rồi ngồi đó ăn như người ở đợ. Thằng Tính tắm xong chạy ra định ăn cùng nội thì mẹ nó cấm: Mẹ dặn rồi, không được ăn lung tung nghe chưa, mở tủ lạnh uống sữa, tối về mẹ mua gà rán cho dùng. Bà uất ức lắm, gắp miếng thịt gà mà cứ nghẹn ở cổ họng, nước mắt cứ trượt trào ra. Hình ảnh con dâu con ruột thờ ơ với bà đã diễn ra nhiều lần, nhưng lần này bà không thể nào kiềm chế được nữa. Bà tự nhủ: Con ơi là con, sao con lại phủi đi tất cả nguồn cội vậy? Chính những cái quê mùa tầm thường đó đã nuôi con khôn lớn nên người kia mà. Bà buông đũa, ngồi chống tay lên cằm mà khóc cho thật đã để hạ nhiệt. Đã từ lâu con trai bà không còn thuộc về bà nữa. Bà hiểu rất rõ điều đó. Bà lặn lội từ quê lên đây chỉ vì bà muốn dùng cơm với thằng cháu nội, rồi hai bà cháu gọt trái cây ăn, kể chuyện cho nhau nghe. Vậy mà những món quà quê chất chứa tình thương ấy lại bỏ phí phạm nằm lăn lóc trong góc nhà. Thằng cháu nốc hết ly sữa, bất giác thấy nội khóc, nó hồn nhiên hỏi: Sao bà nội khóc vậy? Bà nội nhớ ông nội có phải không? Thôi bà nín đi, chút con gọi điện cho bà nói chuyện với ông. Ý chết, giờ bà mới nhớ bà chưa điện về quê. Bà vội móc cái điện thoại trắng đen trong túi áo bà ba, bấm ngay số ông xã mà thằng cháu đã lý lắc ly vào danh bạ. Nhờ có chế độ cuộc gọi nhanh mà bà khỏi căng mắt nhìn số máy. Hai bà cháu tranh thủ trò chuyện với ông nội cho đến khi vợ chồng con bà về. Hôm sau bà ra về sớm hơn dự định. Con bà chẳng thèm hỏi nguyên nhân mà có lẽ hai người đã biết được câu trả lời.
Bà ra bến xe thì nhận được cuộc gọi từ bà Mai, người khách mới quen trên chuyến xe hôm trước. Không hẹn mà gặp, hai người lại về chung một chuyến. Hóa ra bà Mai cũng bị con cái lạnh nhạt tương tự. Bà đi chuyến xe này về nằm luôn một chỗ sau khi dừng trước cổng văn hóa. Do suy nghĩ mông lung, bà bước hụt bậc thang nên té nhào, gãy chân phải băng bột. Phải 10 ngày sau thì con bà mới lái xe về thăm. Khỏi phải nói, thấy bà nằm đó với cái chân băng bó bột trắng xóa, thằng cháu chạy ùa lại ôm bà mà khóc, trong khi cha mẹ nó đứng đó ngó nhìn. Lúc này chồng bà mới lên tiếng: "Giờ thì hai đứa bay vui lắm rồi chứ gì. Mẹ bay gãy chân sẽ không còn lên thành phố làm phiền tụi bay nữa đâu hả? Nhìn cháu tao kìa, nó là con nít mà còn biết tình máu mủ ruột già là gì." Nói xong, ông chắp hai tay ra sau đít, bỏ ra vườn sau mắc võng nằm. Con dâu và con ruột bà vẫn đứng chơ ra đó, mắt dường như có chút đỏ hoe. Ông bực ra mặt, còn trong lòng bà lại vui mừng, bởi vì cũng nhờ tai nạn thế này, con cái mới chịu về thăm quê hương cha mẹ. Có câu nói uống nước nhớ nguồn, câu chuyện về người mẹ già từ quê lên thành phố, chỉ với mong muốn giản dị được gặp con cháu và chia sẻ những điều quê mùa mộc mạc mà bà đã chăm chút từng ngày. Nhưng sự xa cách và lạnh nhạt của các con đã khiến tình thương ấy trở thành nỗi buồn lặng lẽ. Đây không chỉ là câu chuyện của riêng ai, mà là lời nhắc nhở về giá trị cội nguồn. Có lẽ chúng ta đã quá quen với những điều bình dị cha mẹ làm mỗi ngày mà vô tình quên mất giá trị thực sự của chúng. Đến khi nhận ra thì có thể đã muộn màng. Lá rụng về cội, nước chảy về nguồn. Hãy biết quay về, trân trọng từng phút giây còn được ở bên cha mẹ bạn nhé. Và câu chuyện thứ hai Lúa Vàng muốn gửi tới quý vị có tựa đề Một đời Tần Tảo của tác giả Y Nguyên. Xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Mẹ vốn mồ côi lại sinh ra từ đồng ruộng. Từ nhỏ đã phải vật lộn cật lực với miếng ăn nên chuyện làm nông mẹ rất giỏi. Đời mẹ được mệnh danh đúng nghĩa bằng câu tay ngoài đồng, chân trong nhà. Trên người mẹ, tín hiệu của đồng ruộng luôn hiển hiện rành rành. Từ đôi bàn chân tẩm phèn vàng khè, ngón áp út bị bôn làm hỏng mất cái móng, đến hai bàn tay lòng cộm vết chai, lớp mới đùn lớp cũ nhấp nhô thành bờ đen xỉn. Lâu lâu sợ nham nhám khó chịu, mẹ kêu con gái dùng bấm móng tay cắt bớt phần da bong tróc. Hỏi đau không? Mẹ bảo hết cảm giác, già chết chứ còn gì nữa mà đau. Bây giờ mỗi lần về thăm nhà, từ ngoài ngõ đã nghe mùi cồn xoa bóp nồng mũi. Đau nhức chắc cố, nhưng dễ gì chịu ngồi yên. Nhà còn mỗi 2 sào ruộng, bảo mẹ cho người ta thuê, mẹ nhất định không. Có miếng ruộng con, làm cho vui chứ mệt nhọc gì mà cho mướn. Mẹ là vậy, phải tìm cái gì đó để làm chứ bắt ngồi chơi xây nước, mẹ xem đó như là cực hình. Đợt này mùa mới gặt xong, con gái về thăm nhà hỏi han mệt nhọc. Mẹ nói làm ruộng bây giờ sướng du, 2 sào chứ 20 sào mẹ cũng làm tốt. Đang nói cười rộn ràng, chợt mẹ trầm giọng: dân làm nông giờ coi bộ khá hết, lúa đổ tùm lum nhưng không thấy ai thèm hốt. Nói chi đi mót từng hột như mình hồi xưa. Chuyện hai mẹ con đang vui bỗng trùng xuống. Lời mẹ khiến tôi mắc nghẹn, ký ức chợt hiện về mồn một như mới vừa từ hôm qua. Mỗi lần nhớ là một lần mủi lòng muốn khóc. Ngày ấy nhà tôi nghèo, 7 miệng ăn chỉ dòm chừng ấy, tiếng sống bằng làm ruộng. Nhưng ruộng nhà cộng dồn hết miếng to miếng nhỏ, miếng vừa cũng chỉ có 7 sào thiếu không hơn. Được mùa còn thiếu trước hụt sau, nói chi tới lúc mùa màng thất bát. Vậy nên gặt xong lúa là mẹ lập tức xách bao đi mót lúa. Mẹ bảo làm ruộng giỏi lắm, lấy công làm lời. Muốn có hột lúa bán cho bây ăn học thì phải làm thêm. Ba cằn nhằn, bà cứ đi mót lúa hoài người ta lại cười cho. Mẹ chống nạnh long mắt: cười hả 10 cái răng ấy, ông sợ cười thì cứ ở nhà để tôi đi. Mẹ cắt lúa siêu nhanh nên mót lúa cũng rất nghề. Đi lượm xong một vụ mùa, lúa mót để dành gần đủ ăn, lúa nhà đem bán lo dỗ chạp, học hành, phân thuốc.
Khó tin quá có phải không? Lũ bạn ở trường nghe tôi kể chuyện không đứa nào tin cả. Chúng bảo tôi điêu. Lúa mót thì được có mấy hạt mà để dành ăn. Đứa ác miệng hơn còn nói, vậy chỉ có nước mẹ mày đi mót trộm. Rồi chúng nó cười hí hí. Nội dung câu nói không đã đủ để ăn đòn, chưa tính tới cái giọng nhạo báng và bộ mặt bộ cười sức láo. Tôi quăng cặp xông vào đấm cái thằng nói đều chảy máu mũi. Giằng co túm tóc lôi vai, nện qua nện lại chí tử. Lũ nhỏ quay vòng ngoài hò la trợ chiến như đang xem gà chọi. Mãi cho đến lúc bác bảo vệ phát hiện chụp đầu hai đứa lôi ra mới thôi. Tà địch đều bị đồng điệu lên văn phòng, đồng bị giũa te tua, bắt viết tường trình, kiểm điểm các kiểu. Bên can tội nói năng xúc phạm người lớn, bên can tội manh động chưa gì đã động thủ. Con gái con lứa chi mà hung tợn dữ dằn. Chiều về mẹ ngán ngẩm nhìn khuôn mặt tôi bầm tím, nhìn chiếc áo sơ mi rách toạc lấm lem. Nghe thùng chuyện mẹ không đánh, chỉ chép miệng thở dài. Toi công một ngày mót lúa của tao rồi con ơi. Nói mẹ mót lúa nghề đủ gạo ăn cho cả nhà không ai tin. Cũng phải thôi, không tin cho đến khi tận mắt chứng kiến 1001 cách thế, nhưng không có cách nào phi pháp như thằng bạn trời đánh của tôi nói láo. Nói đi mót không chỉ là nhặt nhạnh lúa rơi, lúa sót sau lưng người gặt. Gặp thời cơ, mẹ còn xin chủ ruộng cho vào gặt phụ được cho lúa, đương nhiên là khá hơn chuyện đứng ngoài mót. Mẹ gặt giỏi, chủ nào cũng ưa. Hết đám được cho nguyên bó lúa, tự gặt tự bó, coi như là trả công. Trời ạ, cái bó lúa trả công của mẹ tôi không nói điêu, thấy không to lắm nhưng tròn lẳn, chặt khừ. Mẹ cắt sao hay lắm, toàn lúa ré không à. Người yếu sức thì đừng hỏng dinh nổi. Tôi len lén thử đưa tay vịn, lắc bó lúa khẽ đung đưa rồi ỉ ra như cái cối đá. Ấy vậy nhưng mẹ chỉ cần tiến lại, xốc lên vai một cái, lõm bõm lội vô bờ, gọn bâng như mấy bác lực điền, vác cày khiến tôi lét mắt. Về nhà cắt lạt sổ ra, đống lúa ré bung ra bằng 3 bó lúa người thường ngồn ngộn. Trời, sao mẹ khỏe dữ vậy? Người ta cho gặt mỗi một bó, yếu mấy cũng thành khỏe thôi con ạ. Rồi mẹ cười, giọng mẹ có hơi khàn hụt hơi. Tôi giật mình nhìn kỹ mẹ hơn, áo mẹ ướt dòng mồ hôi, dính bết sống lưng. Chân đứng run run, mặt mẹ cũng đầm đìa mồ hôi tái nhợt. Ngày chưa có máy tuốt, lúa gặt về đạp chân xót dính nhiều thóc, mẹ lại xin rơm đi đạp lại. Hai bàn chân mẹ lúa cắt rớm máu, nát bươm, chiều về không dám nhúng chân vô nước. Có máy tuốt rồi mẹ xin rũ lại rơm tận thu lúa rớt. Núi rơm to đùng, phải thức trắng đêm rũ lẹ kẻo ngày mai chủ rơm mang phơi thì hết ăn. Được non thúng thóc nhưng mẹ gầy dọc, chân bước liêu xiêu vì thức đêm nhiều. Kệ tao, không chết được đâu mà lo, bầy ăn lúa mót mà học cho hay là tao ưng rồi. Hết mùa mẹ đi dê lúa lép, những đống lúa lép đổ dồn ra ruộng, ra vệ đường, ra mé sân kho chờ hỏa thiêu. Đợi trời gió to, mẹ cùi cụi mang thúng mang nia, xúc lúa lép về đem dê. Đống lép bự dê đi dê lại mãi cũng chỉ được vài tô lúa lửng. Chị hai xúc lép mỏi tay, bức xúc dậm chân dậm cẳng càm giảm. Mẹ vô an. Kệ, có còn hơn không, của đi mót có đâu đòi đi nhiều hả con? Kiến tha lâu mới đầy tổ chứ. Mà đầy thật, xong mùa nhà có đến mấy bao lúa lửng chất nguyên góc bếp. Chẳng hiểu mẹ dê hồi nào mà được ra từng ấy lúa. Lúa lửng mẹ đem nuôi gà vịt, lũ gia cầm lớn nhanh, giáp Tết mang ra chợ bán được bộn tiền. Có sắm Tết được mặc đồ mới, đứa nào cũng cười toe toét. Mẹ cũng cười, bảo rằng bây còn chê lúa nếp nữa không? Nhà con 5 đứa, mẹ cho đi học đủ năm, ra điều kiện học sao thì học, mỗi năm một lớp, lưu ban là nghỉ. Xui cho mẹ chị em tôi nhất định không đứa nào chịu lưu ban, đứa nào đứa nấy thẳng tiến đủ 12 năm. Có đứa còn thừa thắng xông lên cao đẳng, trung cấp, con đến trường bao năm, đương nhiên cũng từng ấy năm mẹ lo đi mót lúa. Tôi lên trung học phổ thông, được học trường chuyên, học khá, xinh gái nên bạn bè đông, nhiều trai ngấp nghé. Bạn mới đa phần là con đại gia, quần là áo lượt, bạc tiền rủng rỉnh. Tôi bức xúc chuyện xe cộ cà tàng, áo quần lỗi mốt, về ì xèo với mẹ.
Mày tính đi học hay là đi đàn đúm đấy? Lên trường học giỏi người ta khen hay là quần là áo lượt người ta khen hả con? Thằng bạn trai chung lớp đại gia xóm bên vô tư: Hôm qua gặt lúa ruộng nhà tôi thấy mẹ bạn có qua mót lúa. Mót giỏi thiệt đó. Rồi nó cười dần dần cả đám. Tôi sạm mặt về khóc. Mẹ đừng đi mót lúa nữa, còn mắc cỡ với bạn lắm. Mẹ trợn mắt nổi điên: Không mót thì mày cạp đất ăn đi học chắc. Tao đi mót lúa chứ có trộm cắp của ai đâu mà mày xấu hổ. Cái thân mày bữa nay da trắng tóc dài, chữ nghĩa bằng ấy là nhờ lúa mót đó con. Không học nữa thì nghỉ, khỏi nói ong đơ. Tôi lủi thủi đạp xe lên trường, vừa đi vừa hù hù khóc. Nói thật khi ấy mà có bụt hiện lên xuống ban cho điều ước, chắc tôi sẽ không ngần ngại mà ước ngay. Còn ước mẹ mình đừng có làm nông, nhất là đừng có đi mót lúa. Rồi chúng tôi tốt nghiệp ra trường, có công việc, vợ chồng, con cái, nhà cửa riêng. Làm công chức nên không có ruộng, mẹ không cho mua gạo ăn. Mẹ bảo lương 3 cọc 3 đồng, gạo mua đắt đỏ, ăn nhanh hết lại không tốt bằng gạo nhà. Về mẹ lấy gạo mà ăn, tao bán rẻ cũng tiếc, thả cho con cho cháu ăn. Bây giờ làm có đồng tiền thì phải biết chắt chiu, phòng những lúc ốm đau. Thật là chí lý, mỗi bận về thăm mẹ, tôi mang theo bao, tỉnh bơ xúc gạo về. Chồng tôi cự: Đã không đem cho ba mẹ thứ gì còn lại lấy gạo của ba mẹ. Tôi cười toe: Yên tâm đi, nhà em làm ruộng nhiều lúa, ba mẹ già ăn có bao nhiêu. Tôi tập huấn chuyên môn dưới phố, chưa tranh thủ về thăm nhà. Ngày mùa nhà cửa vắng hoe, sang hàng xóm hỏi thăm, người ta bảo mẹ ra đồng. Lúa nhà cháu gặt xong lâu rồi, mẹ cháu ra đồng để làm gì? Trời, bộ mày từ trên núi mới xuống hay sao? Chưa gặt hay gặt xong gì thì bà chẳng ra đồng. Đi mót chứ đi đâu, xứ này mót lúa thì ai qua nổi mẹ mày hả con? Tôi về tháng 4 đầu hạ đổ lửa chang chang, nhìn ra cánh đồng ngùn ngụt, nắng vắng hoe, thấp thoáng một hai bóng người cô độc lui cui giữa rơm rạ. Mẹ ơi! Tôi bật khóc. Câu chuyện tiếp theo Lúa Vàng muốn gửi đến quý vị có tựa đề Mẹ nghèo. Xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Mẹ tôi mất cha lúc còn nằm trong bụng và mồ côi mẹ thuở mới lên 3. Mẹ về sống với dì ba, em ruột bà ngoại. Chúng tôi gọi bằng ngoại ba. Ông ngoại ba là con cháu địa chủ nức tiếng một vùng, hành nghề nhập đồng bói toán, giàu có, biết tiền hậu vận. Thêm biệt tài yểm bùa, chuốc ngải, nên nguyên một vùng nhiều người ái ngại. Chưa hết nhà có 8 ông con trai, ông nào cũng cao to vạm vỡ, tính hung dữ, cọc cằn. Thành ra người ta cũng ngại đụng chạm, sợ dây vào ổ kiến lửa nó thui. Cũng không biết ông ngoại bói có đúng không, bùa ngải có linh không. Thực hư chuyện nhập đồng chùi yểm không ai rõ, tại cả xóm đâu có ai dám tới. Cơ bản việc đời 1 đồn 10, 10 đồn 100, rồi khách thập phương về quỳ lạy cầu khấn. Mê muội và chạy theo đám đông là cái lỗi lớn mà con người rất dễ mắc. Mẹ kể ở nhà ngoại ba, mẹ đảm tất tật chuyện cơm canh, lau chùi, giặt giũ, để rồi tới bữa ngồi co ở góc bếp cạo cơm thừa, quét canh cặn. Quần áo mặc mót của bà ngoại, cái thùng thình, cái giả chát. Cũng xót cháu nhưng biết tính chồng gia trưởng, quản từ hũ vàng trong dương đến củ hành củ tỏi dưới bếp. Mọi thứ trong nhà chỉ cần chệch ý ông sẽ phải trả giá ngay lập tức, nên bà ngoại không dám ho he. Và mẹ đủ thông minh để hiểu nỗi phũ phàng đời mình nên không trách hờn, không dám trông chờ tình thương. Sau này mấy cậu lấy vợ sinh con, không lo làm ăn mà thi nhau tiêu pha nên tài sản tiêu tán. Bói toán cũng hết thời, nhà ngoại ba chỉ còn cái vỏ. Liền đó ông ngoại đòi gả mẹ cho một người làm, cách gián tiếp đuổi mẹ ra khỏi nhà. Mẹ bảo ông ngoại quy mẹ mang đến điều xui xẻo tại cái bớt đen trước ngực. Như một người sinh ra đã mê tín, ngoại lý giải cái bớt đen là dấu vết tiền kiếp lưu lại, là biểu hiện của kiểu người lòng lang dạ sói, nếu không cũng đem đến tai ách. Đó là lý do chính đáng để 13 tuổi mẹ ra khỏi nhà ngoại ba. Dùng cách đó để đuổi cháu ra khỏi nhà thì quá tàn nhẫn. Và mẹ vì bẽ bàng, vì tự trọng
nên không bao giờ quay lại ngôi nhà cao rộng đó nữa, dù có lúc ôm cái bụng lép kẹp lê lết ngoài đường. 13 tuổi ẵm em cho người ta trai hông để đến năm 15 tuổi đã có thể xăm xăm đồng nọ núi kia như một lực điền có hạn. Vậy đấy, khi bị đẩy vào đường cùng, nếu không muốn bị vùi dập, người ta tự khắc sẽ kiên cường. Năm 17 tuổi, vượt 200 cây số đi cắt lúa mướn, mẹ gặp ba tôi, cũng dân tha phương làm mướn. Cô gái mồ côi gặp chàng trai tuổi trẻ độc chiếc, thấy hiền hiền mến mến, người lớn ghép đôi, vậy là thành vợ thành chồng. Hồi đó hôn nhân đi trước tình yêu mà. Và như thế chúng tôi cả thảy 5 anh em là những đứa trẻ nhà nghèo, càng nghèo hơn. Khi 48 tuổi, mẹ mồ côi chồng. Bằng cách nào đó, mẹ lo cho các con có cơm ăn và cho đi kiếm chữ. Tiêu chí của mẹ là nghèo, nhưng không được dốt. Để làm được điều đó, mẹ phải nai lưng làm và tới bữa, ăn cá mút xương, ăn mắm mút giỏi. Mẹ không biết khóc, kể cả ngày chồng mất, người ta chỉ trích. Mẹ bảo mình không chết cùng được thì phải mạnh mẽ để lo hậu sự cho chồng, rồi lo mà nuôi con chứ khóc la cái gì. Mạnh mẽ và lý trí, mẹ khiến nhiều người kính nể nhưng cũng vướng nhiều thị phi. Kệ người ta, không quan tâm người ta nói. Nếu ai lo dùm các con, mẹ cũng sẽ ngồi lê chao chát với đời. Các con của mẹ lớn lên mỗi đứa một cảnh, chị hai và các em kể học không sáng. Lết qua lớp 9, mẹ hướng học nghề, nhờ vậy mà mấy cô con gái có nghề nghiệp đỡ phải bươn trải nắng mưa đồng cạn đồng sâu. Nhưng cuộc đời đâu thể dễ dàng với tất cả. Riêng chị Thơm, chúng tiếng sét ái tình, đang học nghề may lại đành đoạn bỏ ngang lấy chồng vì sự cố kỹ thuật. Yêu bất chấp, ai ngờ gặp tên phú phu ưa bài bạc, chịu hết nổi cái lý đánh bại kinh doanh. Chị một nách 3 con về với mẹ. Mẹ bèn chia đôi ngôi nhà hình chữ L, mẹ con chị một bên, mẹ một bên. Phần út Na mặt mũi dễ thương, học hành sáng dạ. Mẹ không thôi hy vọng nó công thành danh toại. Mẹ bảo trong các con, nó tội nhất vì sớm mồ côi cha. Mẹ xoa đầu ráng học, tới đâu mẹ lo tới đó. Nhưng cuối cùng út Na lại làm mẹ lao tâm khổ tứ, thiếu điều chết đi sống lại với nó. Nó thông minh nhưng ngang ngược, đua đòi từ nhỏ. Mẹ ra sức kiếm tiền, tôi cận kề định hướng nhưng lực bất tòng tâm. Nó luôn thấy mình là người thiệt thòi nhất. Ở cái tuổi bạn bè khối đứa đã được quyền hư hỏng, nó học về còn phải đi dinh gạch, cắt lúa, dọn gốc dạ, chăn bò, vân vân. Nó vùng vằng bức xúc, mẹ không cằn nhằn, chỉ hét: nhà mình nhà làm chứ không phải nhà chơi, nghèo rạc ra mà còn đua đòi, mai mốt có nước ra đường ăn xin luôn đó. Luôn luôn như vậy, con thì rất thương, nhưng mẹ chỉ chiều chuyện chính đáng. Út Na tự nó thấy mình không sai, có đứa con gái nào chẳng kiêu hãnh vì đẹp, và đương nhiên cái khát khao ăn diện để phô bày nhan sắc chẳng phải điều sai trái. Rất tiếc nó bỏ qua hoàn cảnh. Đã không dưới chục lần thằng anh khốn khổ tôi động viên nó ráng từ từ học cho xong, đi làm có tiền anh bù cho. Nhưng nó vẫn ương bướng, lầm lì khó dạy. Nó chính thức có hành tích nổi loạn năm học 12. Đi học mà rủ bạn bè huê hụi rồi ôm tiền đi chơi xà láng. Cô giáo tới nhà báo nó có biểu hiện yêu đương lộ liễu, lập hội con gái đánh nhau. Mẹ hỏi chuyện, nó nhất quyết không nhận. Tôi âm thầm điều tra chân tướng. Nó dám nói: anh khôn hồn thì ngậm miệng dùm em. Sự hỗn hào của nó đã phục hồi sự cộc cằn mà tôi đã cố bỏ theo ý mẹ. Tôi nổi điên, trố cho một tát nảy lửa không nhằm nhò gì. Chưa dừng lại ở đó, nó đùng đùng đòi vô đại học tư, mẹ gánh học phí còng lưng. Đang là sinh viên năm 2, yêu đương sao không biết, bị vợ người ta tìm về tận làng lu loa. Sau vụ bê bối đó, nó bỏ học, la cà bạn bè chỗ nọ chỗ kia, rồi một ngày nó đi không về, mọi liên lạc bị chặn hết. Còn đang hoang mang thì thằng xã hội đen gọi điện cho mẹ, chửi bới om sòm đòi nợ. Tôi tái mặt, mồ hôi bực ra đầm đìa. Trời ơi, nợ gần 200 triệu, chẳng biết nó làm cái giống gì mà đổ tháo cỡ ấy. Mẹ lại là người lãnh trận. Mẹ nghèo, tôi quá rõ. Mới thổ lộ muốn giải cứu cho em, vợ tôi đay nghiến.
Nó làm nó chịu, anh lo trả nợ cho em thì ai trả nợ cho anh? Nói và đẩy hai cô công chúa tới trước mặt như đe dọa. Tôi bối rối về thưa mẹ mình bó gối. Lúc đó mẹ không nói gì, chỉ nhìn tôi bằng ánh mắt khiến tôi đứt ruột. Hèn hạ, bệ rạc là cái thằng tôi, đứa con trai độc nhất, ăn học hết cơm, láng giềng khen hay, khen tốt. Nhưng rồi trong cơn hoạn nạn lại chẳng giúp mẹ được gì. Ngày trai trẻ, tôi không nổi loạn như con út, nhưng ích kỷ, chỉ nghĩ tới ước mơ mà bỏ quên hiện thực nhọc nhằn của mẹ. Hồi đó tôi mãn 12, mẹ rón rén khuyên học sư phạm cho nhẹ nhàng, học phí được miễn. Tôi biết, tôi hiểu, nhưng cái khao khát đổi đời trong tôi quá lớn. Tôi quyết vào đại học, mẹ chỉ còn cách đồng ý. Những nếp nhăn giữa hai cặp chân mày của mẹ xuất hiện từ đó. Học xong tôi được giữ lại trường, lấy vợ thành phố. Ngày cưới tôi chiều ý nhà vợ danh giá, mượn chủ hôn tướng mạo sang trọng mà để mẹ ngồi chung với khách quê. Đổ lỗi cho tuổi trẻ là ngụy biện. Nghĩ lại thật đáng hổ thẹn. Cái sĩ diện đáng khinh bỉ là người có học mà tôi đã hành xử rất vô đạo với mẹ. Mẹ bán nhà, trả nợ và ngóng tin. Nó sống như nữ hoàng lạc thú, cái ngu của nó còn to hơn quyền lực của Thượng Đế. Chị hai kết tội em và trách mẹ tôi theo đuôi út na, cứ bỏ dãi cho bọn chủ nợ gô đầu về. Một lần ăn đòn sẽ tờn tới già, mình dạy không được thì để giang hồ họ dạy. Chuyện đã rồi thì lo giải quyết chứ chỉ chiết ích chi, mẹ nói bằng vẻ bình thản, minh mẫn và giàu dĩ. Một con ngựa dạn dày roi vọt hẳn sẽ chẳng điều gì khiến nó sầu thảm tuyệt vọng nữa. Nhưng có can trường tới đâu cũng là một người mẹ, máu chảy ruột mềm. Em tôi dại khờ, nó bộc lộ bất hạnh bằng việc lao vào những thú vui với trái tim căng đầy thèm muốn. Ngục mình trong những trận vui bất tận, lầm lạc lại nghĩ mình thấu suốt trần đời. Cái đầu ngang ngạnh của nó chắc không đời nào hiểu được tâm tư lúc này của mẹ, héo hon, gầy rạc. Dưới gầm trời này, có lẽ không gì trọn vẹn bằng khổ hạnh. Rồi một đêm, mẹ ngủ một giấc và không thức dậy nữa. Trong ngày buồn nhất đời mình, tôi tê tái quỳ gối tiễn mẹ về miền cực lạc. Nhưng trong tâm hồn tôi vẫn là cảm giác ăn năn và hổ thẹn. Tôi, một người con trai đã từng được mẹ dốc dắt, vẫn bỏ qua những đau khổ của bà mà theo đuổi những giấc mơ cá nhân. Đối với tôi, cái sĩ diện, cái ngạo mạn đó chỉ là những thứ vô nghĩa trước tình thương vô biên của mẹ. Đồ đạc của mẹ được sắp lại gọn gàng, chỉ vài bộ đồ và một ít giấy tờ tùy thân. Bên góc chiếc giường cũ có mấy cái cuống rốn. Đó là thứ duy nhất mẹ để dành cho mình. Ngày mẹ ra đi không chỉ là ngày tiễn biệt một người mẹ, mà còn là ngày mà tôi cũng như các anh chị em của mình nhận ra rằng những gì mẹ đã làm cho chúng tôi là không thể đong đếm. Cái bần hàn, cái đói khổ của tuổi thơ không thể ngăn cản tình thương mà mẹ dành cho các con. Mẹ như một người hùng thầm lặng, chịu đựng tất cả, vượt qua tất cả, chỉ để mang lại hạnh phúc cho các con. Cuộc đời của mẹ, một cuộc đời ngắn ngủi nhưng đầy ý nghĩa. Một bài học lớn nhất mà tôi từng được học. Mẹ đã sống trọn vẹn với tình yêu của mình, đã trao cho chúng tôi những giá trị đẹp đẽ nhất. Giờ đây dù mẹ đã đi xa, nhưng hình ảnh mẹ vẫn luôn sống mãi trong tâm hồn của chúng tôi, là nguồn động lực để sống tốt hơn, trân trọng hơn những gì mình đang có. Cuộc sống ngắn ngủi và đầy bất ngờ, không ai biết trước được ngày mai. Mỗi giây phút chúng ta còn có thể dành cho những người thân yêu đều là điều vô giá. Những kỷ niệm sẽ mãi là hành trang quý giá. Hãy yêu thương và trân trọng những gì có thể, bạn nhé. Câu chuyện tiếp theo Lúa Vàng muốn gửi đến quý vị có tựa đề Nhặt mẹ về nuôi của tác giả Vũ Thị Huyền Trang. Xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Đút những đồng tiền công vào túi áo ngực, Trạo rời giá định lê bước về nhà, nhưng cả cơ thể đau nhức, bụng đói cồn cào,
nên anh tính mua thứ gì đó ăn cho ấm bụng. Bỗng Trạo nhìn thấy phía trước một bà cụ ngồi co ro góc chợ với thúng gì đó phủ lên một lớp vải màn. Dạo bước lại gần, Trạo hỏi: "Bà bán gì vậy à?" Bà cụ mừng rỡ khi thấy người dừng lại hỏi mua hàng, tay run run mở tấm vải màn ra bảo: "Tôi bán bánh mì, chú có mua không?" Trạo định hỏi bánh có giòn không, nhưng đưa mắt nhìn chiếc bánh ỉu xìu trên đôi tay giả nua và ánh mắt chờ đợi của bà cụ, anh không nỡ bước đi. "Cháu lấy 5 cái bà ạ. Bà thường bán đến mấy giờ thì về?" "Khi nào hết thì về chú ơi." "Thế nhà bà có gần ở đây không? Bà đi bán hàng đêm thế này chắc là con cháu lo lắm." "Thôi còn bao nhiêu cái bà để đó con lấy nốt. Tôi về ngay đằng kia ấy mà, cậu lấy vừa đủ ăn thôi, lấy nhiều về bỏ lại uổng ra. Tôi còn ngồi đây đến sáng, đằng nào thì về cũng có ngủ được đâu." Theo hướng tay bà cụ chỉ mắt, Trạo tìm thấy chân cầu, miếng bánh mì dai ngoách nghẹn lại trong cổ họng. Chút tiếng thở dài, anh ngồi bệt xuống phía vỉa hè, ngó ra thành phố hoa lệ nhấp nháy ánh đèn. Xách túi bánh mì, Trạo trở về phòng trọ. Mấy con chó nhào ra từ các con ngõ sủa inh ỏi mỗi khi Trạo đi qua. Trạo làm công nhân từ năm 18 tuổi, ban đầu là làm công nhân nhà máy chè gần nhà. Hồi ấy mẹ nuôi còn sống nên Trạo còn có nhà để mà về. Sau này mẹ mất đi, anh em ruột còn tranh nhau đất đai thì phận con nuôi như Trạo làm gì còn nhà nữa. Lúc rời quê xuống phố lang thang trong khu công nghiệp, Trạo làm công nhân hết công ty này đến nhà máy khác. Chẳng phải là đứng núi này trông núi nọ đâu, mà bởi vì thời buổi khó khăn, đơn hàng bấp bênh nên các doanh nghiệp chỉ tuyển công nhân thời vụ. Mấy năm nay Trạo làm ổn định trong công ty bạt, lương đủ trang trải cuộc sống. Thật ra cuộc đời độc thân không gia đình, chẳng có gánh nặng gì thì cũng đơn giản thôi. Tiền nhà trọ, tiền điện nước, ăn uống qua loa, tháng vài cuộc nhậu vỉa hè. Nhưng để gồng gánh một gia đình trên vai thì đồng lương công nhân chẳng thấm vào đâu. Cái câu chia tay đi, Trạo nghe đến quen tai. Mấy năm nay anh không theo đuổi người con gái nào. Chẳng phải vì không có tin vào tình yêu, mà càng có tuổi, niềm vui càng chắt chiu ít ỏi. Có hôm nhậu say, ai đó hỏi Trạo có buồn chán cảnh đời công nhân nghèo khó này không. Trạo chỉ lắc đầu cười. Cuộc đời này có cái gì dễ dàng đâu. Mấy năm vừa rồi khó khăn, lạm phát vào tận mâm cơm của mỗi gia đình, mấy ai mà không khốn khổ. Có một nghề để mưu sinh đã là may mắn lắm rồi. Mình đã nghèo tiền bạc, mình không thể nghèo tâm hồn được. Mình không thể cứ ghi mình xuống mãi, phải bay lên chứ. Ngay cả khi không có đôi cánh thì ta cũng phải bay lên khỏi những đè nén về tiền bạc. Nói thì hay lắm, thế không vì tiền bạc sao ông cứ phải đi bốc hàng thuê ở chợ đầu mối sau giờ tan ca? À thì để sau này ai đó dựa vào mình sẽ bớt phần vất vả. Anh bạn vỗ vai chào Trạo, lặng lẽ khuất trong ngõ nhỏ. Trạo cũng vội vã đến chợ đầu mối để kịp giờ bốc dỡ hàng. Mấy cô bác ở chợ quý Trạo lắm, ai cũng trêu có về làm con rể cô không. Trạo cười hiền khô bảo: "Chỉ sợ con gái các cô chê cháu nghèo thôi." Ai đó chép miệng bảo: "Cái thằng nghèo thì nghèo thật, nhưng ai lấy được nó cũng sướng. Khối người lấy chồng giàu lại sống trong nước mắt đấy thôi." Mấy câu bâng quơ đó làm má Đào ửng đỏ. Trạo đâu có biết ở chốn bán mua đốt chát này vẫn có người lặng lẽ ngóng chờ mình. Lúc thuê Trạo vác mấy bao hàng, Đào cũng lặng lẽ len lén nhìn bóng lưng vạm vỡ ấy lẫn vào trong chợ. Có nắm xôi nóng muốn dúi cho Trạo mà không dám. Lúc trả công muốn đưa thêm vài đồng mà Trạo đâu có chịu nhận. Đôi khi muốn hỏi thăm nhau vài câu mà lời lạo xạo trong cuống họng. Trạo đột nhiên nhớ đến bà cụ bán bánh mì. Chẳng hiểu sao mấy hôm nay không thấy bà ngồi bán bánh. Lần theo dấu tay chỉ của bà cụ hôm nào, Trạo tìm đến chân cầu. Vài bóng người vô gia cư đang nằm ngồi dọc gầm cầu. Trạo hỏi thăm về cụ bán bánh mì thì có người nói vọng lại: "Mấy hôm nay bà cụ ốm nằm ở đằng kia kìa. Sáng nay tôi mới mua hộ vài vị thuốc đấy." Bà cụ nằm co ro trên chiếc chiếu cũ trải trên nền đất. Thấy có người lại gần, bà cụ mở mắt mừng rỡ khi nhận ra người quen. Trạo định hỏi bà ốm thế nào, sao không chịu về quê, nhưng cũng may lời chưa kịp bật ra khỏi họng. Nếu có quê hương, con cái, chắc bà đã chẳng phải nằm co ro ở dưới gầm cầu.
Lúc nhét cho bà cụ mấy đồng tiền vào túi áo, quay lưng bước đi, bỗng nhiên Trạo thấy lòng mình thắt lại. Lòng tự hỏi, trời gió mạnh thế này, bà cụ lại ốm yếu thế kia, rồi đêm nay sẽ ra sao? Không biết còn có cơ hội gặp bà cụ với thúng bánh mì ngồi cổng chợ hay không nữa. Ý nghĩ chợt nhen lên như ngọn lửa, khiến Trạo quay người lại bảo: để con đón bà về phòng trọ mấy hôm chăm bà cho khỏi bệnh, chứ ở đây gió máy thế này. Đêm đấy Đào không thấy bóng dáng của người thương đến chợ. Mấy hôm sau ở chợ xôn xao chuyện thằng Trạo nhặt một bà cụ về nuôi. Người chép miệng: đúng là trời đầy, đã nghèo còn rước thêm một bà già, rồi con gái nào nó lấy. Nhưng lại có người bảo: nghèo nhưng mà tốt tính, người dương nước lã, nó còn thương đến thế thì huống hồ là vợ con. Đào nóng ruột đóng cửa sạp hàng sớm đi tìm Trạo. Lúc Đào đến, Trạo vừa mới vào nhà máy. Vài người trong xóm trọ tò mò hỏi Đào có phải là người yêu của Trạo hay không. Vén mấy sợi tóc mai vướng víu trên khuôn mặt ngại ngùng đỏ ửng. Đào chỉ biết cười. Bà cụ thấy có người tới liền ngồi dậy khỏi giường run run hỏi: Cô tìm cậu Trạo có phải không? Chẳng hiểu sao trong lòng Đào trào lên niềm thương cảm. Căn phòng trọ toành toàng có phần bừa bộn vì thiếu bàn tay đàn bà. Trên bàn bát cháo còn hơi nóng, chắc là Trạo nấu cho bà cụ trước lúc đi làm. Dưới gầm giường, bộ quần áo công nhân vứt trong chậu còn chưa kịp giặt. Đào tính cảm giảm mấy câu mà chợt nhớ ra mình đã là cái gì của người ta. Bón cho bà cụ bát cháo, giặt giũ dọn dẹp xong xuôi, Đào mới về nhà. Trạo hỏi bà cụ có phải nhà mới có cô Tấm nào bước ra từ hũ muối hay không mà sao nhà cửa sạch sẽ gọn gàng thế này? Hay là cụ ốm mà vẫn cố gượng dậy làm từng ấy việc? Bà cụ cười bảo: có cô Tấm thật đấy, cô Tấm này hiền và xinh lắm. Cô Tấm chỉ xuất hiện lúc Trạo đi làm. Mấy hôm nay công ty có đơn hàng lớn nên anh em công nhân phải tăng ca suốt. Làm mệt là thế, nhưng Trạo thấy vui vì khi tan ca có người đợi mình ở nhà. Cảm giác ấy bao nhiêu năm nay anh chưa hề có được. Thấy người ta đủ mẹ, có cha để cùng ăn bữa cơm cười với nhau sớm tối mà thèm. Đã có lúc anh ao ước giá mà có bố mẹ để chăm sóc lúc về già. Bà cụ xuất hiện, cơm canh đạm bạc vậy mà vui. Nên đã mấy lần bà cụ đòi khăn gói ra gầm cầu mà Trạo đâu có chịu. Cũng chỉ là thêm bát thêm đũa thôi mà. Anh cố gắng làm tăng ca, rảnh thì ra chợ bốc dỡ thuê, lo gì không sống nổi. Hay là cụ ở đây làm mẹ con nha. Câu nói ấy thật ra cũng không khó thốt lợi đến thế. Nói được ra Trạo thấy nhẹ cả lòng. Chỉ bà cụ là rưng rưng mãi không nói lên lời. Bà sống gần hết đời, lang bạt gặp bao nhiêu phận người, chuyện nhân tình thế thái nghe không đếm xuể. Bà chỉ thấy người ta vì tiền mà hắt hủi mẹ cha, làm gì có ai nhặt người dưng về nhà làm mẹ. Trạo cười hì hì bảo: có đấy chứ, thiếu gì chuyện tốt đẹp trên đời, tại mẹ chưa thấy đó thôi. Mọi người xúm lại kê thêm cái tủ vải, đổi cho Trạo cái giường rộng hơn. Người cho lọ dầu gió, người mấy vị thuốc hoạt huyết. Có người mua cho cụ đôi dép, cái nón mới thay cho cái nón mê. Người đến bữa mà thấy Trạo đi làm vắng, sợ bà cụ ăn uống qua loa nên bưng sang vội bắt canh. Cũng có hôm họ kéo bà cụ sang ăn cùng, thêm người thì thêm vui. Việc Trạo mang bà cụ về nuôi như cơn mưa mát lạnh tưới tắm những tâm hồn đang khô héo vì chật vật mưu sinh, lo toan, nhão nhĩ. Họ ngẫm thấy cuộc đời còn bao nhiêu điều tốt đẹp, nhẹ nhõm thôi mà sống để thương nhau. Bà cụ ở nhà mãi cũng buồn nên đòi muối rau dưa mang ra chợ đầu ngõ bán. Chợ bán cho công nhân là chủ yếu nên thứ gì cũng rẻ. Đang bán thấy trời mưa thương các cháu công nhân đi làm về, không ai thu quần áo, bà lật đật chạy về. Cây sân lá rụng đầy, công nhân bận tăng ca, may quá đã có bà quét dọn. Thẻo đất thừa bỏ cỏ, cỏ mọc đầy, có bà xới quang quải mấy luống rau. Có lần đi làm về, thấy Đào ngồi ngoài bậc cửa khâu quần áo, Trạo bồi ngồi đứng ngắm hồi lâu. Hàng xóm thấy cảnh đó, vừa vo gạo vừa hát nghêu ngao: áo anh dứt chỉ đường ta, vợ anh chưa có, mẹ già chưa khâu. Đào ngượng ngùng vờ mắng Trạo: nhà chẳng có lấy cây kim cuộn chỉ nào, nãy người ta phải ra chợ tìm mua hết cả hơi. Không biết anh ăn mặc kiểu gì mà bộ quần áo công nhân nào cũng tuột chỉ cả gang tay.
Mà sao râu tóc anh để rậm rịt thế kia, trông vừa già vừa xấu. Chạo nghe mắng mà hạnh phúc quá chừng. Bà cụ cũng nói rồi, chỉ có quan tâm mình người ta mới cảm giảm chuyện tóc tai khăn áo. Có khi vì thèm được quan tâm, Chạo để mình luộm thuộm thêm một tí. Sáng đi làm cố tình để chăn gối lộn xộn, đôi dép trước cửa nhà mỗi chiếc một nơi. Chiều trở về thấy mọi thứ ngăn nắp đâu vào đấy. Ngó sáng đào nhặt rau ngoài cửa, Chạo bảo mẹ già: có cô Tấm khéo thế này, phải giữ chặt thôi, không hở ra là người ta bắt mất mẹ nhỉ. Bà cụ móm mém cười khi thấy đôi lứa liếc nhau nhìn đắm đuối, thẹn thùng. Chạo không ngờ hạnh phúc đến với mình ngọt ngào đến thế. Từ người chẳng quê quán, người thân, giờ đã có gia đình với mẹ già và một người phụ nữ chịu thương, chịu khó. Người không chê những đồng lương công nhân ít ỏi, không chê mùi mồ hôi trên vai áo công nhân đã bạc màu, không chê xóm trọ nghèo với những người công nhân chân chất, thật thà. Xóm trọ mừng cho Chạo, họ bảo nhau hạnh phúc tường đến với những người xứng đáng. Nhìn thấy mẹ con Chạo quây quần bên bữa cơm chiều sau một ngày lao động vất vả, ai đó mới thấy rằng thành phố hoa lệ này đâu phải hoa cho người giàu, lệ cho người nghèo như người ta vẫn nói. Những con người đơn lẻ sẽ nương tựa vào nhau thành một mái nhà. Quý vị thân mến, người ta thường nói thương người như thể thương thân. Cuộc đời đôi khi chẳng cần quá nhiều tiền bạc, nhà cao cửa rộng mới được gọi là hạnh phúc. Chính lòng bao dung, tình thương yêu và sự chia sẻ là điều tạo nên một mái ấm thực sự. Câu chuyện về Chạo và bà cụ không chỉ là sự sẻ chia mà còn là minh chứng cho giá trị của lòng người trong cuộc sống này. Đôi khi một hành động nhỏ lại trở thành niềm an ủi lớn lao, giúp con người đơn độc tìm thấy mái ấm thực sự. Hãy biết ơn và trân trọng những người đã và đang đi qua cuộc đời ta, vì những khoảnh khắc ấy mới chính là hạnh phúc thực sự, là điều quý giá nhất trong cuộc đời này. Câu chuyện tiếp theo Lúa Vàng muốn gửi đến quý vị có tựa đề Bà già im lặng của tác giả Dương Giao Linh. Xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Sáng nào cũng thấy bà già ấy cầm cái túi đi ra chợ. Chiếc túi có bông hoa được sơn màu đỏ to ở giữa nhẹ bẫng trên tay bà cả lúc đi và về. Nhìn vẻ buồn bã của bà, có người dừng lại hỏi thăm nhưng bà chỉ yên lặng. Lâu dần người ta nghĩ bà vừa câm lại vừa điếc nên chẳng ai hỏi chuyện. Ngay cả khi có người nào qua đường hỏi, bà còn lắc đầu tỏ vẻ không nghe thấy hay không quan tâm rồi đi vội. Giá bà mang gương mặt lạnh lùng hay khó gần thì đã đành, đằng này chỉ cần liếc qua chiếc quần lụa đen với áo bả ba nâu của bà là người ta cũng đoán biết bà từ quê lên thành phố. Mà người quê thì có ai như bà? Đúng là bà từ quê lên, chính xác là từ cái xóm Bãi, nơi một làng quê nằm ở vùng đảo nhỏ quanh năm chua mặn. Nhưng chỉ khác là bà lên phố đã được 5 năm. Chính xác hơn là bà lên ở cái chung cư này với vợ chồng thằng con trai duy nhất. Thằng con trai mà bà đã còng lưng mò mẫm nơi đồng chua nước mặn để nuôi nấng cho ăn học. Và rồi nó trở thành niềm tự hào của bà, trở thành điểm tựa cho tuổi già cô đơn khi chồng bà không còn nữa. Hai cô con gái cũng đã yên bề gia thất. Bà nhớ lại cái ngày hai vợ chồng thằng con đánh xe ô tô về xóm Bãi, bảo đã mua được nhà, muốn bà lên để phụng dưỡng tuổi già. Cô con dâu cứ cầm tay bà mà rằng: mẹ lên ở với chúng con, tiện trông coi nhà cửa giúp vợ chồng con với lại mẹ ở đây một mình, chúng con cũng không yên lòng. Thế nhưng bà đã đồng ý đâu. Từ trước tới nay bà quen sống lam lũ, cái ăn, cái mặc đều đơn giản, thậm chí là toành toàng. Sợ lên thành phố lạ người lạ nước, lại nếp sống sạch sẽ, bà đâu có quen. Nhưng rồi nhìn thằng cháu bi ba bi bô mới gần 2 tuổi đầu mà mẹ nó đã mang đi gửi nhà trẻ. Bà thương lắm. Nếu bà lên ở với vợ chồng nó thì bà sẽ ở nhà giữ cháu, lo cho nó ăn ngủ chu đáo, chứ chẳng để nó phải đến nhà trẻ. Nhìn mặt nó xanh xao, bà xót lắm. Thế là bà lại để mấy xào ruộng cho cô con gái, bán căn nhà cấp 4 mà ông bà đã dành dụm bao năm mới xây cất được.
Tiền bán nhà bà cũng đưa cho con để vợ chồng nó thêm vào trả nợ ngân hàng. Còn thừa thì lấy vốn làm ăn. Âu thì sau này cũng là của con hết, bà chết cũng có mang đi được đâu. Bà có riêng một căn phòng chừng 10 mét vuông để ngủ và sinh hoạt. Thế cũng là rộng rãi và thoải mái rồi. Vì đồ dùng cá nhân của bà cũng chẳng có là bao. Một chiếc tủ nhựa đựng quần áo, một chiếc bàn con để kê chiếc quạt, một chiếc giường đơn để bà ngả lưng. Ban ngày vợ chồng con trai đi làm, thằng cháu đích tôn ở nhà với bà, nó là nguồn vui duy nhất. Cả ngày bà cứ xoay quanh nó, hết đút cơm lại ru ngủ, dẫn đi chơi. Thức ăn của cháu thì mẹ nó làm sẵn để trong tủ. Đến bữa bà chỉ cần cho vào cái lò vi sóng, xoay cái núm tròn đúng vào số 5 là bỏ ra bát cho nó ăn. Còn đồ ăn của bà thì đến bữa có người mang lên cho, không phải nấu vì sợ bà không quen dùng bếp điện, nhỡ bị làm sao. Bà chặt lưỡi. Mới có hơn 70 tuổi, cũng vẫn còn nhanh nhẹn, đâu có đến nỗi nào đâu mà con cái đã chả cho làm gì. Ở nhà cả ngày cũng chán, cho cháu ăn xong là bà dẫn nó đi chơi loanh quanh. Gặp ai bà cũng bảo chào bà, chào bác đi con. Rồi bà cũng đon đả cười làm quen, hỏi thăm người này, người kia. Từ cửa nhà trông thấy một người phụ nữ đang đi, bà nhanh nhảu. Chào bác, hôm nay trời nóng bác nhỉ? Người đàn bà mặc chiếc váy hoa cà đang bấm điện thoại, ngước lên nhìn rồi nhanh đi về nhà, đóng cửa lại. Bà lại nghĩ chắc là người ta đang nhỡ cái gì nên không nghe thấy tiếng bà chào. Trưa hôm sau, để dỗ dành thằng cháu ăn hết bát cơm, bà lại dẫn nó ra ngoài. Thấy có tiếng người già ở căn nhà phía trước, bà mừng lắm. Tay dắt thằng cháu, bà bước nhanh lại. Một bà cụ trạc tuổi bà đang đứng trong nhà ngó ra hành lang, bà lên tiếng. Dạ, chào bà. Bà cụ bên trong đưa cặp mắt sưng mọng thâm đen, gần như híp chặt lại, nhìn về phía bà, rồi chẳng nói chẳng rằng đóng cửa đánh sầm. Bà chưng hửng dắt thằng cháu đi. Nắng chiếu qua cửa kính vàng rực, trời đang nắng to. Con dâu bà dặn, nếu buổi chiều mát bà hãy cho cháu xuống sân chơi. Thằng con trai bà thì cẩn thận chỉ bà cách mở, cách đóng thang máy mấy lần. Nó còn dẫn bà đi vài lần cho quen, để bà biết cách. Bà nghĩ lo gì? Không biết thì gặp ai bà nhờ, người ta ấn hộ. Đường là ở mồm, bao năm nay bà vẫn thấy cái câu ấy đúng. Bà chỉ cần nhớ số nhà, số tầng thôi thì chẳng lo đi lạc. Ấy vậy mà lần đầu đi thang máy, bà loay hoay thế nào lại dẫm phải guốc một cô gái. Nhìn cô ta nhăn nhó, bà vội vàng xin lỗi rồi đứng nép vào trong lặng lẽ. Khi thằng cháu đã đến tuổi đi học lớp mẫu giáo thì nó chẳng còn ở nhà với bà nữa. Thế là cả ngày bà chỉ quanh quẩn vào ra một mình. Cả ngày ở nhà bà cứ luôn thấp thỏm cho tới giờ con dâu đi làm về. Bởi chẳng biết sử dụng đồ trong nhà nên bà chẳng dám mó vào thứ gì, chỉ sợ hỏng, sợ cháy. Dần dần bà thấy mình cứ như người thừa trong căn hộ mấy chục mét vuông. Nhất là từ lúc bà gây ra một hiểu lầm không đáng có, làm vợ chồng con trai phải mối mặt với hàng xóm. Chả là đang ngồi xem tivi, bà nghe tiếng trẻ con khóc, thấy nó khóc lâu lâu mà không nín, bà mở cửa bước ra. Nhìn thấy thằng bé chừng 2-3 tuổi đang đứng khóc một mình, nghĩ nó như cháu mình, bà thương lắm. Bà chạy lại dỗ dành, hỏi gì nó cũng không nói, bà dỗ nó về nhà bà. Bảo vào chỗ bà một tí, rồi tí mẹ nó về thì đón. Sang nhà bà, thằng bé nín khóc, nó ngồi chơi ngoan ngoãn, bà cũng thấy vui. Ai ngờ đến khi con dâu đi làm về, nó quát bà bảo, sao bà lại đưa thằng bé này về đây? Bà bảo thấy nó khóc mà bố mẹ không có nhà nên bà trông giúp, mẹ nó về thì đón. Cô con dâu mặt từ đỏ chuyển sang tái, gọi điện thoại cho chồng. Thằng con trai bà về hốt hoảng bảo, thế này thì bà hại con rồi. Sau đó là tiếng bước chân rầm rập, người nhà thằng bé chạy sang. Sau khi nắm chặt tay, nhìn kỹ từng cm trên người thằng bé, người đàn bà mặt trắng bụng, môi mọng màu cánh sen bảo bà định bắt cóc con tôi phải không? Bà đã làm gì thằng bé? Bà hoảng sợ run rẩy, không nói thành lời. May mà cậu con trai bà giải thích rằng bà từ quê lên, không biết sử dụng điện thoại thông minh nên không đọc được thông báo tìm trẻ lạc trên nhóm cộng đồng cư dân. Mong anh chị thông cảm.
Chị ta đưa con về còn quay lại giải thích với mọi người như kết tội bà rằng mình mới chỉ để con ngoài đó chừng vài phút, vào nhà lấy ví tiền chứ có đi lâu đâu. Anh công an sau khi nhận được tin báo đến nơi thấy bà cũng hiền lành chất phác, lại mới từ quê lên nên bỏ qua cho bà. Sau lần ấy con dâu bảo bà muốn ở đây lâu dài thì đừng có để ý chuyện nhà người ta, ở đây không phải người quê mà ngồi lê đôi mách, rõ rách việc. Bà im lặng đưa bàn tay nhăn nheo lên che miệng, chậm rãi đi vào trong phòng. Bà cứ nghĩ đến câu con dâu vừa nói. Nó vốn cũng sinh ra từ quê, lên thành phố học hành rồi công tác, vậy mà sao nó lại nói người nhà quê như thế? Bà thu chân, gối đầu lên cánh tay gầy nhặng, co người như con tôm trên chiếc giường đơn nhắm mắt, giọt nước mắt khô đọng lại trên mấy cọng mi thưa thớt. Bỗng bà giật nảy mình, vội duỗi thẳng chân ra. Tiếng con dâu nói với chồng nó: anh bảo bà là nằm ngủ thì đóng cái cửa lại, chứ không nhà có khách ai vào vô tình nhìn thấy bà nằm ngủ kiểu ấy lại bảo tôi đối xử tệ bạc với mẹ chồng. Rõ khổ, nằm nhìn cũng như là ăn xin ấy. Thằng con trai bà chỉ chép miệng: thôi được rồi, khổ lắm, nói mãi. Lúc ấy bà ngồi trong phòng vô tình nghe được, nén tiếng thở dài trong lồng ngực khô kẹp, lặng lẽ ra khép cửa. Bà ngẫm, mình cứ như một kẻ lạc loài, cái gì bà làm cũng sai, điều gì ở bà cũng quê cạch hèn mọn. Con gái lên thăm, bà mừng muốn khóc, nước mắt chỉ còn ươn ướt mấy cọng mi thưa. Sau khi đi một vòng xem xét nơi ăn trốn ở của mẹ, cô con gái út không ngớt lời khen mẹ dạo này trắng da, béo da. Rồi chờ khi chỉ có mình mẹ ở nhà, cô hỏi thăm xem bà chị dâu đối xử với mẹ thế nào. Sao nhìn mẹ cứ thấy buồn buồn, khác hẳn hồi còn ở quê hay nói hay cười. Bà cũng chỉ lặng im, mãi bà mới bảo: mẹ ở đây cũng quen rồi, ở đây người ta sống khác lắm, không như ở quê mình đâu. Chuyện gì cũng phải để trong lòng, cơm ai người đó ăn, việc ai người đó làm, không quan tâm, không để ý, thế đấy. Con gái nắm chặt bàn tay lằn những đường gân xanh nhằng nhịt của mẹ. Hay mẹ về quê với chúng con? Bà đưa mắt nhìn con. Giá mà là mấy năm trước bà sẽ vui mừng biết mấy. Bà sẽ chẳng ngần ngại gì mà không xách quần áo theo con đi về. Về với ngọn gió đồng rào rạc, về với những người đàn bà nhà quê vốn bỗ bã, gặp người là cười, là chào, là hỏi thăm, rồi câu trò câu chuyện. Không biết thì cũng chỉ cần hỏi, người ta sẽ tận tình chỉ cho, nói cho. Nhưng bây giờ bà chẳng còn nhu cầu được chuyện trò, hỏi han nữa. Bà có nên về quê không? Nhìn hình bóng đứa con gái liêu xiêu trong cái nắng buổi chiều hôm, lòng bà thắt lại. Giá nó lên ở với bà sớm hơn thì tốt biết mấy. Sau nhiều đêm nằm nghe tiếng thành phố ngoài cửa sổ, bà lặng lẽ thu dọn đồ đạc rồi âm thầm rời khỏi căn chung cư hào nhoáng ấy để trở về với xóm bãi quê nhà, ở nơi quen thuộc với những gương mặt làng xóm gần gũi. Bà thấy lòng nhẹ nhõm hơn, như cây cỏ được trở về với cội rễ. Cuối cùng thì con trai và con dâu của bà cũng hiểu ra rằng có tiền bạc địa vị cũng không thể mang lại cho bà cảm giác thân thuộc, bình yên như quê hương nơi đã từng thân thuộc. Có câu nói như cây có cội, như sông có nguồn. Không có gì quý giá hơn khi con người được sống bình yên, nơi mình đã từng yêu thương, nơi có những kỷ niệm, nơi con người cảm thấy được thuộc về. Tuổi già chính là lúc ta trở về với cội nguồn, tìm lại chính mình và sống theo ý nguyện. Thay vì chạy theo nhịp sống xô bồ hay cố làm hài lòng ai khác, hãy trân trọng bản thân, tìm niềm vui từ những điều giản dị và dành những năm tháng còn lại để sống cho chính mình. Đi khắp thế gian, không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời, không ai khổ bằng cha. Cuộc đời là vòng xoáy bất tận, nhưng dù ở đâu, con người cũng cần biết uống nước nhớ nguồn. Bài học không chỉ dành cho tuổi già mà còn cho mỗi người trong gia đình. Khi con người ta còn trẻ, còn mạnh mẽ, ta dễ dàng nghĩ rằng mình có thể tự lo, tự sống, và rồi vô tình quên đi sự hy sinh âm thầm của cha mẹ. Khi nghe đến đây,
Liệu ta tự hỏi, có bao giờ ta đã dành thời gian thực sự lắng nghe và cảm nhận những tâm tư của cha mẹ? Đừng để đến khi còn cha còn mẹ thì hơn, mất cha mất mẹ như đàn đất xây thì mới cảm thấy nuối tiếc, và yêu thương đôi khi chẳng thể đợi đến ngày mai. Quý vị thân mến, những câu chuyện trong tuyển tập này là một bức tranh sống động về tình mẹ. Tình yêu bao la và hy sinh vô điều kiện, đôi khi thầm lặng nhưng luôn bền bỉ theo từng bước chân của con trên đường đời. Mỗi người mẹ qua từng trang truyện đều mang một sức mạnh phi thường. Dẫu có lặng thầm chịu đựng hay gánh vác cả bầu trời lo toan, họ vẫn luôn là điểm tựa, là ánh sáng dắt lối con trong những lúc chông chênh nhất. Những nụ cười, giọt nước mắt, sự bao dung và tình thương của mẹ chính là nguồn động viên lớn lao, là chốn bình yên nhất mà ta có thể trở về. Sau khi lắng nghe hết video này, có lẽ mỗi chúng ta sẽ thấy lòng mình thêm trân quý hơn sự hy sinh, thấu hiểu những gian truân mà mẹ phải vượt qua. Mong rằng ai cũng sẽ có thêm chút dịu dàng trong tim để yêu thương mẹ nhiều hơn, và không bao giờ quên rằng mẹ chính là món quà đẹp nhất mà cuộc đời đã ban tặng.